Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại kênh YouTube của mình. Và hôm nay mình sẽ làm một món hơi đặc biệt một chút, đấy là món pizza đen. What? Yes, các bạn không nghe nhầm đâu, đấy là pizza đen. Thì trên tay mình đây đang là cái tinh chất than tre mình mới order về. Cái này thì có giá là 150.000 cho 10 gram. Thì cái tinh bột than tre ấy nó có rất là nhiều ích lợi tốt cho sức khỏe, chứa nhiều khoáng chất tốt cho cơ thể như canxi này, kali và sắt. Tinh chất than tre này sẽ hấp thụ độc tố và những cái chất dư thừa trong cơ thể, tăng vi khuẩn có lợi và cải thiện đường tiêu hóa. Đấy là cái lợi ích căn bản của cái tinh chất than tre này. Thì nhưng cái này thì cũng dùng một số lượng vừa phải thôi. Có thể là các bạn đã nhìn thấy trên mạng hoặc là đã trải nghiệm những cái sản phẩm như là bánh mì đen này, bánh mì Hải Phòng đen, bánh mì bơ tỏi đen. Thì đây là cái tinh chất than tre để tạo nên cái màu và những cái sản phẩm như thế. Hôm nay mình sẽ cùng trải nghiệm với pizza và cùng làm thôi. Ok, let's go. Để bắt đầu mình cần đánh thức con men nở bằng 200g nước ấm tầm 40 độ C và cho vào đó 6g men khô dry yeast. Sau đó khuấy đều cho con men tan ra và để sang một bên. Quá trình này sẽ mất khoảng 20 phút để giúp cho con men nở được ăn no nước và hoạt động trở lại. Tiếp đó là cho vào bát lớn 2 cắp bột mì tương đương với 250g, thêm một thìa cà phê lá oregano, một thìa cà phê đường, 1,5 thìa muối. Trộn đều phần bột, sau đó tạo một cái lỗ nhỏ ở giữa. Rồi đổ phần nước men nở vào và cho thêm khoảng 50ml dầu ô liu vào. Khuấy đều cho bột kết dính lại thành một khối rồi bắt đầu nhào. Vì mình muốn làm đĩa bánh pizza với hai màu đen trắng cho mới lạ và không giống ai, nên ở bước này mình sẽ chưa cho tinh chất than tre vào vội. Mình muốn nhào để lấy ra một nửa bột trắng rồi sau đó mới cho tinh chất than tre vào sau. Làm như vậy ta sẽ cảm nhận được rõ nhất sự khác biệt về màu sắc và vị của bạt pizza trên cùng một công thức bánh. Không có mùi gì mọi người ạ. Lần đầu tiên mình thấy than tre mọi người ạ. Sao là cái độ mịn của nó thế này. Rất mịn. Mình sẽ nếm thử xem là cái này nó có mùi vị gì nhé mọi người nhé. Rất là mịn. Vì mình order cái này là loại có độ mịn cao ấy, thì nó sẽ hòa quyện vào trong cái thực phẩm, nó không bị lồn nhột. Nhưng mà không có mùi vị gì, không mùi vị gì cả. Để xem là khi trộn lên nấu lên thì nó sẽ như thế nào nhé. Mình cho khoảng một thìa cà phê này. Bây giờ mình sẽ trộn lên này. Đấy nha, mình phải đi vào tay rồi. Màu độ mịn của nó rất là mịn. Thôi cái nhào lên thế là giống như nắm than ngày xưa. Thì nhào một lúc rồi thì mình thấy cái màu nó cũng khá là gần đều rồi, nhưng mà mình muốn thêm đen một chút nữa. Bây giờ mình sẽ cho thêm một chút nữa nhé. Có thể là mình không nhào ngay từ ban đầu ấy nên cái màu nó không được tan ra đều, thì mình cho thêm một chút nữa. Nếu các bạn cho luôn từ đầu ấy thì hòa vào nước ấy thì mình nghĩ là nó sẽ tan đều ra. Bây giờ mình cho thêm khoảng nửa thìa nữa. Thì nữa mình sẽ thử cua con dai của mình để xem là nó có phân biệt được không. Thì bây giờ nó cũng đã đen rồi đấy, khá đen rồi đấy, màu nữa đen như này là được đấy. Bây giờ nhào thêm một chút nữa cho nó thật sự là đều đi. Mình nghĩ là đều rồi mọi người ạ. Bây giờ mình cần phải ủ lửa. Đấy, thì bây giờ mình sẽ để cho nó nở. Để cần cover lại. Sau 40 phút thì bạt pizza đã nở gấp đôi rồi, tức là đã có thể ra bạt được rồi. Thì bây giờ mình sẽ ra bạt. Rắc một nắm bột mỏng xuống mặt bàn, sau đó dùng các đầu ngón tay ấn xung quanh bề mặt bạt để tạo hình, rồi sau đó dùng lòng bàn tay làm thao tác nắm xòe, và cuối cùng là dùng cả hai lòng bàn tay để kéo bạt ra theo ý muốn. Bạn có thể dùng con lăn để dễ dàng hơn, hoặc cầm bạt lên mà xoay kéo, nhưng mình không đảm bảo là bạn sẽ có bạt pizza để ăn đâu. Khi bạt pizza đã tròn rồi thì dùng dao cắt làm đôi và làm tương tự với phần còn lại. Với bạt trắng thì mình có thể cho nhiều bột áo hơn, nên là việc ra bạt sẽ dễ dàng hơn bạt đen rất nhiều. Cũng làm tương tự với bạt đen mà sau đó dùng một con dao chia bạt làm đôi và sau đó là ghép hai phần bạt đen trắng vào nhau. Cần cẩn thận ở cái chỗ nối để chắc chắn là bạt dính vào nhau và chỉnh lại kích thước một lần nữa, và sau đó là cho lên thớt được rồi. Bước tiếp theo là rắc phô mai sợi xung quanh và sau đó gập các mép viền lại và hơi ấn nhẹ xuống là đã xong phần bạt viền phô mai rất hấp dẫn rồi. Bây giờ mình cần hoàn thiện nốt phần quết sốt và phủ nhân và đem đi nướng. Ở bước này thì mình có hai lựa chọn, đó là sốt cà chua hoặc sốt bò băm. Cả hai sản phẩm này thì mình đang bán tại thị trường Hà Nội, và nếu các bạn có nhu cầu thì hãy vào trang cá nhân của mình để mua ủng hộ mình nhé. Mình quyết định là sẽ chọn sốt bò băm để tăng thêm hương vị cho món pizza này.
Với sốt bò băm thì việc lựa chọn nhân để topping thì sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Sau khi quyết sốt bò băm thì mình cần rắc một chút phô mai lên. Sau đó rắc một cây xúc xích xông khói thái lát mỏng vào. Thêm một chút bacon, chút cà chua thái mỏng và topping thật là nhiều phô mai mozzarella. Cài đặt lò nướng ở nhiệt độ 200 độ C cho khay nướng thật nóng, sau đó cho bánh vào và cùng mình xem quá trình nướng bánh được tua nhanh gấp 600 lần tốc độ bình thường. Sau 10 phút thì bánh đã chín rồi, việc cần làm là lấy bánh ra và thưởng thức thôi. Nhưng trước tiên, chúng ta hãy cùng nói về một vài đoạn B-roll. Ok mọi người, thì bây giờ là khoảnh khắc của sự thật. Bây giờ mình sẽ ăn thử xem là cái bạt pizza này bạt pizza đen này nó như thế nào nha mọi người nhé. Rồi. Cái vị pizza thì nó vẫn tươi mới và rất là ngon, nhưng mà thực sự thì nếu không nói là nếu mọi người ăn lần đầu tiên ấy mà không nói đây là có than tre thì không biết được. Thì bây giờ mình sẽ đố đợt bo này xem là ăn 2 miếng pizza xem miếng nào là miếng có than tre và miếng nào không nhá. Và con nhắm mắt vào đi. Bây giờ con như cảm quan của con thì con thấy thích ăn cái này giống như bình thường hay là cái pizza đen? Cái pizza đen. Pizza đen à? Mình không nghĩ là một người mới như bo lại thích cái pizza đen đâu. Có nhìn thấy biết đâu bên nào pizza đen bên nào pizza trắng không? Bên này pizza đen. Ok, bố cho con ăn thử miếng pizza đen xem thế nào nhá. Này há mồm, đây tay đây, sờ vào, há mồm cắm miếng to. Nào bây giờ con bỏ mắt ra được rồi. Đâu là pizza đen à? Còn miếng đầu tiên là pizza đen hay miếng thứ hai? Miếng đầu tiên. Miếng đầu tiên là pizza trắng các bạn ạ. Đấy chứng tỏ là sẽ không phân biệt được cái hai vị có khác nhau không? Không khác nhau lắm đúng không? Ok mọi người, và đấy là pizza đen. Và video hôm nay thì mình đã trải nghiệm cái pizza đen. Và vị thì không khác gì pizza bình thường. Được cái là cái kết cấu của nó thì nó vẫn thế, và được cái cảm quan bên ngoài nó tạo thành cái sự thú vị, thì nó mang lại một cái sự trải nghiệm mà nó tốt cho sức khỏe. Thì mình rất là thích cái bột than tre này, nó mềm, nó mịn và nó đều màu. Thì mình recommend cái này và mình sẽ để cái link mua cái sản phẩm này ở dưới video. Và nếu mọi người mua sản phẩm tinh than tre qua cái link đấy thì cũng coi như cũng giúp đỡ mình kiếm thêm thu nhập một tí đi để xây dựng cái kênh YouTube. Mà video của mình xin được kết thúc tại đây và cảm ơn mọi người đã xem video. Hy vọng mọi người thích cái video này. Xin chào, hẹn mọi người ở các video tiếp theo.